với video mới của Đức Phước Trần Channel. Hiện tại Đức Phước Trần Channel đang có mặt ở địa phận của huyện Gò Công, tỉnh Tiền Giang. Và qua ở khu vực này, đây là một cái nơi nổi tiếng về làng đóng tủ thờ nổi tiếng nhất của huyện Gò Công, tỉnh Tiền Giang nói riêng và cả đất nước Việt Nam ta nói chung. Bây giờ chúng ta cùng khám phá làng tủ thờ này nha. Ok, let's go. Đây thưa quý vị, như đã giới thiệu thì đây là nguyên một cái làng họ làm về tủ thờ. Tuy nhiên thì với cái điều kiện kinh tế phát triển ngày hôm nay thì họ phát triển hơn, tức là thật ra với cái điều kiện phát triển về thị trường ngày nay thì những gia đình xưa cũ có truyền thống thì họ vẫn thích cái tủ thờ. Còn đối với những cái gia đình hiện tại bây giờ thì phần lớn là họ thích những cái tủ trưng thôi. Ngày xưa mà một gia đình nào ở khu vực Nam Kỳ Lục Tỉnh này, Nam Bộ này mà có một cái tủ thờ của cái vùng Gò Công này được đóng ở đây, cẩn xà cừ ở đây, thì đó là một điều vinh dự, một điều rất là hân hạnh. Chính vì thế là đây là nguyên một cái khu vực gọi là làng đóng tủ thờ nổi tiếng của khu vực Nam Bộ, Nam Kỳ Lục Tỉnh, miền Tây Nam Bộ này. Ở đây những cái tủ thờ đây không phải là được đóng bình thường mà họ đóng theo một quy cách. Thứ nhất là loại gỗ, thì có nhiều loại gỗ. Ví dụ những cái gỗ quý đó là gỗ ngõ đỏ, căm xe hay là mung vân vân. Và bên cạnh đó thì cái kỹ thuật mà hiện đại cao cấp độc nhất vô nhị của cái vùng đất Gò Công này, đó là họ cẩm xà cừ bằng với cái kỹ thuật của người dân, họ làm hoàn toàn bằng tay. Thì họ đã lấy những cái vỏ sò mài nhẵn nhụi ra và họ cẩn vào trong những cái tủ này, cho nên là người ta gọi là xà cừ. Và ngày xưa thì những cái tủ đó rất là đắt tiền, từ những cái tủ bàn ghế và những cái salon, những cái bộ trường kỷ thì đã được họ làm rất là tinh xảo, tinh vi, nhiều kiểu dáng và được cẩn chạm trổ rất là đẹp. Chúng ta nãy giờ thấy rằng là qua nhiều cái cơ sở rất là nổi tiếng ha, rất là lớn. Đấy, bên trong đó là những cái tủ trưng, tủ thờ, họ làm rất là đẹp. Ở đây thì còn cách trung tâm của thị xã Gò Công khoảng 4 cây số thôi. Và bên tay phải màn hình vừa rồi đó là chúng ta qua cái chợ Tân Trung. Do điều kiện không cho phép cho nên là Đức Phước Trần Channel xin hẹn lại quý vị những cái video sau. Có dịp sẽ đi vô những cái làng này, những cái căn nhà này của những cái nghệ nhân ở đây để chúng ta sẽ tiếp xúc gặp gỡ họ và xem cách họ chia sẻ về những cái cách họ làm về tủ thờ thế nào, cẩm xà cừ làm sao và cái quy trình nó như thế nào. Xin hẹn lại một dịp gần nhất nha. Đây chúng ta thấy có những cái cơ sở đây rất là lớn. Và hiện nay thì họ làm rất là đa dạng chứ không riêng là tủ thờ không. Chúng ta thấy là bộ bàn ghế, rồi bàn thờ ông địa, những cái ghế nằm, ghế dựa vân vân, rất là nhiều. Đây là những cái xưởng gỗ rất là lớn và toàn là những gỗ quý.
để họ thực hiện những cái khâu họ làm thủ thờ. Về đến Gò Công với làng thủ thờ thì chúng ta sẽ thấy được cái thương hiệu của Ba Đức. Nãy giờ quý vị cũng đã thấy rằng chúng ta thấy có rất là nhiều Ba Đức ạ. Ba Đức 1, Ba Đức 2, Ba Đức 3, Ba Đức 4, Ba Đức 5 vân vân. Rất là nhiều Ba Đức. Đây là một trong những cái thương hiệu nổi tiếng thành công của cái vùng Gò Công này về làm thủ thờ. Đây, chúng ta thấy là hai bên đường một loạt các cơ sở về họ làm gỗ. Rất cảm ơn toàn thể quý vị các bạn đã cùng đồng hành với Đức Phước Trần Channel trong những phút vừa rồi, và xin hẹn lại một dịp khác sẽ cho đến với những cơ sở này nó chi tiết hơn, cụ thể hơn và đặc sắc hơn nha. Được tiếp cận với những nghệ nhân, được tiếp cận với những chủ cơ sở thì chúng ta sẽ có những cái thông tin nó quý báu hơn. Còn hôm nay chỉ là đi dạo một vòng bên ngoài thôi, ở cái làng làm thủ thờ nổi tiếng ở tại khu vực Gò Công, tỉnh Tiền Giang nói riêng và cả nước Việt Nam chúng ta nói chung.